thì đang thả đang mưa thì còn cái đồ xanh nó thả này. Đấy, cố gắng chịu mưa để thả luôn, rồi nhiều rất to à. Đấy. Em nó chịu được bao lâu nữa. Đứng im đấy. Cái gì? Nó vẫn cự được. Đây đây. Đầu là dấu hiệu. Đấy, mưa rất là Mát rồi. ê, nó vẫn bay. Không có pháo. 2,5 mét. Nó quậy lạc rồi, đất tươi rồi. Hả? Đây kéo xuống rồi nhá. Đấy, 2,5 mét. Không pháo. Xanh. Đấy.